Theo lời khai ban đầu của Cường, sau khi sử dụng ma túy, hắn đã dùng nhiều loại hung khí để sát hại nữ dê di xinh đẹp. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nguồn tin từ Công an quận Hoàng Mai cho biết, hiện cơ quan này đang tạm giữ Đào Duy Cường, 25 tuổi, ở Lào Cai, để đấu tranh, khai thác và điều tra liên quan đến vụ sát hại cô gái tên Vũ Thị Quỳnh T, 19 tuổi, tại phòng trọ trên địa bàn quận vào ngày 17 tháng 6. Sau khi được di lý từ Lào Cai về Hà Nội, Cường đã được lấy máu xét nghiệm và kết quả dương tính với ma túy. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ quan chức năng vẫn đang xác định Cường dùng loại ma túy gì. Tại cơ quan công an, bước đầu Cường đã thừa nhận hành vi giết người của mình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong suốt thời gian lấy lời khai, Cường vẫn tỉnh táo và khai rành rọt những gì anh ta đã gây ra. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đồng thời, nghi can cũng bày tỏ sự ân hận sau khi gây án. Nghi phạm Cường tại cơ quan công an. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo lời khai của Cường, bắt đầu từ cuối năm 2018, hắn cùng TR chuyển về phòng trọ ở ngõ 279 đường Hoàng Mai chung sống với nhau. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong quá trình sinh sống, hai bên thường xảy ra cãi vã. Đặc biệt, Cường khai bản thân mình là người nghiện ma túy, không có việc làm nên sống dựa vào thu nhập của TR. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đỉnh điểm của mâu thuẫn là trưa ngày 17 tháng 6, sau khi đã sử dụng ma túy, Cường và TR. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếp tục có mâu thuẫn vì bất đồng quan điểm nên Cường dùng nhiều loại hung khí sát hại TR. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel ngay trong phòng trọ. Sau đó dùng xe máy hiệu SH của nạn nhân rời khỏi hiện trường lên tỉnh Lạng Sơn rồi ra đầu thú. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 4 hung khí gồm 3 con dao và 1 ống tuyếp sắt. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Thời điểm phát hiện nạn nhân có nhiều vết chém ở vùng đầu và bị đâm ở cổ bằng ống tuyếp sắt. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Xóm trọ nơi cô gái bị giết. Nghi phạm Cường dù nghiện ma túy nhưng chưa từng có tiền án, tiền sự gì. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước khi gây án, Cường thường sống lang thang ở Hà Nội và thường lui tới các quán bar nên quen biết TR. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Về phía nạn nhân, dù ở xóm trọ cùng mẹ ruột nhưng hai mẹ con lại thuê 2 phòng khác nhau. Trong quá trình sinh sống với nhau, TR đã từng đưa Cường quê chơi và ra mắt gia đình. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trước đây, TR từng đi ra nước ngoài làm việc, tuy nhiên thời gian gần đây TR về nước chữa bệnh và đang chuẩn bị ra nước ngoài tiếp thì xảy ra chuyện. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo Lê Phương, khám phá.